Làm người, tiết kiệm một chút thì được, nhưng đừng quá toan tính vì tiền bạc. Nếu không, bạn sẽ có thói quen đánh giá người khác qua đồng tiền, sớm muộn gì cũng thành nô lệ cho nó. Làm người, khổ cực một chút cũng được, nhưng đừng để nỗi khổ kéo dài không phương giải thoát. Phải học cách vươn lên. Làm người, tiền bạc ít một chút cũng được, nhưng đừng để ý chí nghèo hèn. Đừng vì thiếu tiền mà tầm nhìn hạn hẹp. Dù không thể đạt đến vinh quang, thì cũng nên là một người hữu dụng. Làm người, hình thể thấp bé một chút cũng được, nhưng đừng để tấm lòng võ nhiên. Thế gian chẳng ai thích những kẻ tâm địa hẹp hòi. Dù vai nhỏ lưng gầy, nhưng tấm lòng nhân hậu vẫn an ủi sưởi ấm được vô số người. Làm người, ngoại hình có thể không bắt mắt, nhưng đừng để nội tâm xấu xí. Nhân từ lương thiện không phụ thuộc bề ngoài, mà xuất phát từ bên trong tâm hồn. Làm người, nhẫn tâm một chút cũng được, nhưng nhất định đừng quá ngang tàn, để dã tâm biến mình thành ác quỷ. Nếu không, bạn không vào địa ngục thì ai vào? Làm người, thông minh một chút cũng được, nhưng nhất định đừng tự cho mình là kiệt xuất, còn người đời đều là kẻ ngốc. Nếu không, thế giới này chỉ có một kẻ ngu ngơ, là bạn. Làm người, tai mắt chậm chạp một chút cũng được, nhưng không được để tâm trí mê muội. Luôn nhắc mình giữ lấy tâm sáng trí thông, để nhìn xa trông rộng. Làm người, lười biếng một chút thì được, nhưng đừng bao giờ là một kẻ suốt ngày biếng nhác. Việc cần làm thì nên cố gắng làm cho trọn vẹn, nên có tâm cống hiến một chút, nếu không muốn làm ký sinh trùng đeo bám xã hội. Làm người, chỉ số thông minh cao hay thấp, năng lực giao tiếp giỏi hay dở không quan trọng, nhưng tính cách nhất định phải có. Nói rõ hơn, bạn có thể không quá thông minh, giao tiếp không tinh tế lắm, nhưng nhất định phải có ý chí. Nếu gặp chút trắc trở đã đứng không vững, một lời ác ý cũng khiến bạn bất an. Vừa nghe ai ghét mình liền cảm thấy chán nản, là do tính cách còn quá non nớt. Bạn hãy sửa đổi những nông nổi, khắc phục sự lười biếng, bỏ đi những nghi ngờ vụn vặt, vượt qua các cám dỗ đời thường, đầu tư tâm huyết vào việc cần thiết. Và hãy để tinh thần yên tĩnh để làm tốt việc cần làm. Sau những nỗ lực hết sức, bạn sẽ nhận ra bản thân ưu tú hơn mình nghĩ rất nhiều. Làm người, nhiều lúc không nên quá rạch ròi. Có khi hết lòng hết dạ vẫn bị trách hờn. Cứ thoải mái vô tư thì không gì vướng bận. Có một số việc nhìn rõ rồi sẽ thấy nhẹ nhàng hơn. Có một số người hiểu thấu rồi thì không bận lòng nữa. Làm người, nếu nói dễ cũng không hẳn dễ. Để lay động hàng ngàn trái tim hay quản lý miệng lưỡi của thiên hạ, tất nhiên là không hề dễ dàng. Làm người nói khó cũng không hẳn khó, chỉ cần giữ tấm lòng lương thiện, là một người hiền lành, rồi đi con đường của mình là đủ. Làm người, nếu tỏ ra quá khôn ngoan, xung quanh sẽ nghi ngại. Quá cầu toàn sẽ dễ gặp hiềm khích, còn như quá kiêu ngạo sẽ bị người xa lánh. Suy nghĩ quá mức sẽ phát sanh phiền muộn, để ý quá chi ly chỉ tự ám ảnh mình. Truy cầu quá nhiều mới khiến bản thân mỏi mệt. Chỉ khi nào trong lòng thấy hạnh phúc thì ngày tháng mới thông dong, thân tâm tự tại mới thấy cuộc đời là đáng sống. Một đời người thật ra không dài lắm. Dù sao mình cũng đã đến đây rồi, thì nên sống cho đẹp một chút vậy. Thời gian đối với mỗi người đều công bằng. Nếu mình lạm dụng lúc này, sẽ phải bù đắp vào lúc khác. Cuộc đời như một ván cờ, và đối thủ của bạn chính là thời gian. Tranh đấu quyết liệt nhất đôi khi được tính bằng phút giây. Có những quyết định hay lời nói chỉ trong khoảnh khắc, nhưng có khi dùng tất cả thời gian còn lại cũng không thể bù đắp. Giống như người đang hấp hối, có dùng cả gia tài cũng không thể đổi lại, dù chỉ một hơi thở. Người không có thời gian dành cho người thân, sớm muộn gì cũng phải dành thời gian cho sự cô độc. Người không có thời gian để nghỉ ngơi, sớm muộn gì cũng phải dành thời gian cho bệnh tật. Vì thế, khi khỏe mạnh, lúc còn thời gian, nên cố gắng làm những điều có ích,
và cần thiết. Đừng để mất đi rồi mới hối tiếc trong muộn màng. Nên nhớ, đừng chờ đợi người khác giúp đỡ bạn về mặt kinh tế, vì tiền bạc đối với ai cũng là không đủ dùng, nên học cách cho đi. Bạn bè giúp đỡ nhau là việc tốt, là đạo nghĩa. Nếu họ không giúp cũng là chuyện bình thường. Không nên có tâm oán giận, vì chẳng ai nợ bạn cả. Hãy luyện cho mình một tinh thần độc lập, kiên cường, lạc quan và hạnh phúc. Vì rốt cuộc cũng chỉ có chính mình mới liên quan trực tiếp tới chuyện sống chết của bản thân. Phải học lấy tính kiên cường. Đừng bao giờ nhìn sự giàu nghèo mà kết bạn. Dù người ta có tiền vạn bạc tỷ cũng chẳng liên quan gì đến bạn. Đừng biến mình thành đầy tớ của kẻ khác. Trên đời có những người dù chỉ có một cái bánh cũng có thể vì bạn mà bẻ làm đôi. Phải học cách nhìn người. Đừng quá cố chấp vào bất kỳ chuyện gì. Thế giới này không phải dành riêng cho bạn. Địa cầu này chẳng phải chỉ vì một mình bạn mà quay. Vì thế, đừng cố bám víu vào những cái đang có. Chúng ta quá lắm cũng chỉ là những lữ khách hồng trần. Sanh ra không mang gì đến, chết đi cũng chẳng mang được gì theo đâu. Nên học cách buông xả. Khi nhận rõ sự ngắn ngủi của cuộc đời, khi hiểu rằng dù chúng ta tích lũy của cải được bao nhiêu thì cũng chẳng thể mang được theo một xu khi chết, chúng ta sẽ ít tính toán hơn. Chúng ta có thể nới lỏng ra và bắt đầu hưởng trọn niềm vui, chia sẻ và ban bố, yêu thương và quan tâm người khác. Chúng ta sẽ nhận ra rằng cuộc đời không phải chỉ là tích lũy dành dụm của cải. Chúng ta sẽ thích rộng rãi hơn, chia sẻ và đem niềm vui và hạnh phúc đến cho cuộc đời người khác. Mang lại niềm vui và hạnh phúc đến cho người khác chính là cái làm cho cuộc đời có ý nghĩa và đẹp hơn. Đó mới là điều quan trọng. Lòng thương yêu và trắc ẩn có thể đâm chồi và nở hoa trong chúng ta, giống như một cây đầy hoa đẹp. Chúng ta có thể trở thành những con người thật sự tốt đẹp, đầy lòng từ bi, đối đãi với người bằng cả con tim tràn đầy yêu thương, không phân biệt sắc tộc, tôn giáo, địa vị xã hội. Và rồi cuộc đời của chúng ta sẽ có thêm ánh sáng mới, và chúng ta có thể nói mình thật sự hạnh phúc. Làm người không cần thiết tự cho mình là đúng. Trái đất một khi chuyển động thì ai ai cũng phải chuyển động theo. Từ xưa đến nay, người làm càng đều không có kết cục tốt đẹp. Cho nên, dù có khả năng, cũng nhất định phải bảo trì sự khiêm tốn, đúng mực. Làm thật tốt công việc của mình. Nếu là vàng thì tất sẽ lấp lánh ánh quang. Phiền não cũng đừng quên nở nụ cười. Gấp gáp cũng nhất định phải chú ý ngữ khí. Gian khổ cũng đừng quên kiên trì nhẫn nại. Mệt mỏi cũng không được quên phải yêu lấy bản thân mình. Làm người biết đủ thường vui, rộng lượng tha thứ. Sự tình gì cũng không thể nghĩ quá phức tạp. Tâm mang nặng nhiều thứ ắt sẽ mệt mỏi. Đời người ngắn ngủi mấy chục năm, đừng để bản thân mình phải ân hận tiếc nuối. Mặt trời mọc hướng đông, lặn hướng tây. Buồn cũng hết một ngày, mà vui cũng hết một ngày. Không để tâm vào những chuyện vụn vặt, thân tâm đều không thoải mái. Cuộc đời ngắn ngủi, biết vừa lòng thỏa chí mới thông dong. Cuộc sống bộn bề, biết khù khờ một chút sẽ tự tại. Số mệnh từ nội tâm sanh. Khi chọn một con đường, tức là ta đang quyết định vận mệnh của mình. Ta đừng quá bận lòng về quá khứ. Hãy sống trọn vẹn với hiện tại và hướng tầm nhìn về tương lai. Làm được như thế thì ngày mai đời ta chắc chắn sẽ tươi đẹp hơn. Đời người là ngắn ngủi, đừng lãng phí. Vận mệnh thường lên xuống, đừng hoang mang. Sinh mạng là quý giá, đừng xem thường. Nổi giận là hại mình, đừng sân si. Cuộc sống là vui vẻ, đừng sầu muộn. Cha mẹ có ơn nghĩa, đừng bất hiếu. Vợ chồng là duyên phận, đừng chán ghét. Con cái là thân cận, đừng rời xa. Cảm tình cần vun bồi, đừng tính toán. Mê tín là gạt người, đừng mắc lừa.
Dục vọng là vô cùng, đừng quá độ. Giúp người là chính đáng, đừng bỏ qua. Bình an là hạnh phúc, đừng xao động. Nên ý thức những lời nói phát ra, đừng để vì một lúc cao hứng mà tùy tiện miệng lưỡi. Một câu nói tốt lành có thể sưởi ấm suốt 3 mùa đông lạnh lẽo. Một lời nói độc ác cũng khiến người thấy giá buốt dù đang buổi trưa hè nóng bức. Vì thế, trước khi nói nhớ suy nghĩ, gặp việc nhạy cảm càng phải cẩn môn và hạn chế những lời vô ích. Không để lời nói khiến người oán ghét, lâu dần cũng có thể chuyển hóa địch thù thành bạn hữu. Con người nếu không biết nâng niu những giá trị cuộc sống sẽ khô cằn như bãi hoang mạc. Nên biết thương yêu người khác chính là quý trọng bản thân. Hãy trao tình thương chan hòa cho tất cả, như mặt trời giữa trưa có thể chiếu sáng nơi nơi. Người bị hận không cảm thấy đau khổ, kẻ ghét người lại không thể an vui, cho nên tuyệt đối không nên oán ghét bất kỳ ai. Duyên phận như một quyển sách, không để tăng đọc sẽ bỏ sót nhiều chi tiết ý vị, nhưng nếu xem quá trầm trọng cũng dễ khiến bản thân mỏi mệt. Hãy tập sống chân thành và khiêm tốn, đối xử với người khác tốt một chút để tạo phước cho mình. Cuộc đời đâu ai thập toàn thập mỹ, cuộc sống lúc nào cũng sẽ gặp phải sự bội bạc, không thể nói trước được, nên đừng vội đắc đi. Cuộc sống vốn không dễ dàng, mỗi nhà một hoàn cảnh, mỗi người một nỗi khổ riêng, nên đừng bao giờ cười nhạo bất kỳ ai. Tôn trọng người khác cũng là tự trọng với chính mình. Ở đời, muốn được người tin tưởng, hãy làm mình xứng đáng. Nếu bạn giữ chữ tín, ai cũng muốn kết thân. Nếu như bạn nghiêm túc, mọi người sẽ nương cậy. Nếu bạn đủ chân thành, thì cuộc đời sẽ tình nguyện đặt trọn niềm tin. Điều gì nên nói thì phát ngôn, bằng không thì yên lặng, đó cũng là một dạng thông minh. Điều gì nên làm thì hết lòng, bằng không thì rút lui, đó là một dạng hiểu biết. Còn điều gì nên thể hiện thì thể hiện rõ ràng, bằng không thì quy ẩn, là một dạng trí tuệ. Người đời có thể tin tưởng nhưng đừng trông chờ. Bổng lộc có công thì tiếp nhận, còn không thì đừng thọ hưởng. Con đường từng bước mà đi hết, tình cảm từng chút mà hình thành, đời người từng trang mà viết nên. Không có ai là trắc trở cả đời, không người nào là trọn đời không đau khổ. Chỉ cần giữ tâm thái tích cực, mọi thứ sẽ tốt đẹp. Soi mói lỗi lầm kẻ khác, chính mình đã không tốt. Trách móc sự thiếu sót của người, tự thân đã là điều không hay. Dùng tâm lượng bản thân đánh giá người khác thì không ai là hoàn thiện. Rắp tâm đẩy đối thủ vào đường cùng, không thể khiến họ đi vào tuyệt lộ, mà chỉ hại mình hết đường rút lui. Chằm chằm dòm ngó chuyện tốt xấu thiên hạ, không thể khiến ai mất mát điều gì, mà chỉ làm bản thân không còn thời gian ngẩng đầu nhìn trời cao đất rộng. Hãy học cách để có thêm kiên nhẫn và khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn cuộc đời mình và mọi người thân thiện và nhẹ nhàng hơn. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Cứ sống và thương trọn một ngày, ánh nhìn độ lượng khắp quanh đây. Những điều to tát chưa làm được, việc nhỏ hết lòng cũng quý thay. Làm người, ai chẳng có ít nhiều tự tư, ai chưa từng vì bản thân mà phạm phải lỗi lầm. Chỉ cần chút cảm thông và khoan dung, bạn sẽ thấy chúng không là gì cả. Biết hy sinh nhiều hơn thì tương lai tự nhiên cũng rộng mở. Sống bằng lòng biết ơn thì việc tốt sẽ tăng lên, ưu phiền tự nhiên cũng ít lại. Lời nói được xem như chìa khóa để mở lòng người khác, mà cũng là vũ khí sát thương người nhanh nhất. Bạn chưa nhìn thấy biểu hiện đau khổ của người bị trúng thương, sẽ không thể biết câu nói của mình làm đau họ đến mức nào. Rất nhiều khi, lời nói như lưỡi dao vô hình, giết người không thấy máu, nhưng vô cùng sắc bén và tàn nhẫn.
một câu nói vô tâm, một ánh nhìn lạnh lẽo, một động tác bất động cũng đủ làm tan bao nhiệt huyết trào dâng. Lúc tranh luận không lựa lời, khi quá khích nói tùy tiện, đều có thể trở thành lưỡi dao đâm vào lòng người khác. Mối quan hệ càng gần gũi, vết thương sẽ càng sâu. Nhiều khi người phát ngôn quá vô tình khiến người nghe tan nát. Cũng có thể do thói quen ăn to nói lớn, khẩu xà tâm Phật. Cũng có thể vì tâm tình không tốt, nổi giận vô cớ. Nhưng cũng nên nghĩ qua, đối phương yêu thương mình thế nào mới có thể chịu đựng và bao dung lâu như vậy. Thời gian trôi qua, vết thương có thể liền, nhưng vết sẹo sẽ không bao giờ mất đi, mà có thể bị đau hay nổi ngứa nếu bất chợt đụng vào. Tuy lời nói không trực tiếp lấy được mạng ai, nhưng rất dễ làm hao mòn tình cảm, đẩy người xa ta, làm mất đi nghĩa ân, khiến cho đời lạnh lẽo. Tổn thương người rồi hối hận, chỉ bằng mở rộng lòng một chút, quản lý cảm xúc mình tốt một chút, chú ý lời ăn tiếng nói một chút, trân trọng người bên cạnh, hết lòng với hiện tại, thì sẽ giữ được những ân tình tốt đẹp. Có tấm lòng rộng mở thì bầu trời tự nhiên sẽ thoáng đạt. Thước, tất có ngắn có dài, đừng bao giờ dùng tiêu chuẩn của mình để đo lường kẻ khác, cũng đừng dùng sự hiểu biết cá nhân để phán xét bất kỳ ai. Không ai là trọn vẹn hoàn mỹ. Trước khi nói lỗi người hay chê cười sự vụng về của thiên hạ, nên xét lại bản thân mình. Mắt là để nhìn thấy những điều tốt đẹp, đừng chỉ biết dòm ngó thị phi. Miệng là để ăn cơm nói chuyện, không phải vũ khí công kích, ly gián lẫn nhau. Làm người cần sự chân thật, thành tâm thành ý, đừng tính toán quá, vì như thế chỉ tổn hại bản thân mà thôi. Làm việc nên chừa một đường lui, nói chuyện nên để chút khẩu đức, mới không đến mức đâm vào đường cùng, rước họa vào thân. Chú ý nói lời chuẩn mực, dù đùa vui cũng nên có chừng mực. Người sống một đời như sương buổi sớm, tan rồi là hết. Hãy sống như nước, có sự trong trẻo, yên tĩnh và sâu lắng, thì lo gì không thanh thản nhẹ nhàng. Khi qua lại với người, cần thận trọng lời nói. Lỡ phát sinh hiểu lầm, nên bình tĩnh giải quyết. Đối với người giả dối, dù nhìn thấu cũng không nên nói tận. Gặp phải kẻ toan tính, dù biết rõ cũng không cần rêu rao. Rồi cũng có ngày thời gian đưa tất cả ra ánh sáng. Những nhân duyên đã gây tạo chắc chắn sẽ nhận được những hồi đáp tương xứng. Không để những người và việc không đáng khiến mình hao tổn tâm trí, lãng phí thời gian và sức lực. Những gì thuộc về bạn, có chạy cũng không thoát. Bằng như đã không phải, dù có dành cả đời cũng không thể có được. Khi đến với cuộc đời này, ta chẳng mang theo thứ gì. Khi rời đi, ta chỉ như một làn khói. Ngẫm lại đời người thật đơn giản vậy. Vinh hoa phú quý, rồi cũng thoáng qua theo ngày tháng. Ân ái tình thù, rồi cũng trở về với cát bụi. Hôm nay, chúng ta sống trong một thế giới đầy vật chất dục vọng, bởi những cám dỗ mê hoặc, quyền lực, địa vị, tiền bạc, mỹ sắc, ăn ngon mặc đẹp, dễ làm cho con người ta trở nên ngông cuồng, ngạo mạn, đam mê và tư lợi. Khi bạn cảm thấy hiện thực và ước mơ có sự chênh lệch, khi bạn cảm thấy không kiềm chế được tâm ân oán tình thù, hơn thua được mất, thủ đoạn mưu tính hại người, giây phút nhận ra sự vô thường của kiếp người, bạn sẽ cảm thấy những áp lực đang đè nặng nơi tâm hồn trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Không ai sống mãi miên trường, nên đường thiên lý ngậm ngùi rủi dông. Mấy ai về lại với lòng, thú đau thương nhận chìm trong vô thường. Con người rất đơn giản mà cũng rất đáng sợ. Một tấm lòng lương thiện có thể bao dung hết mọi việc. Một trái tim độc ác có thể hãm hại vô số người. Làm người quá tinh quái thì kẻ khác lánh xa. Làm việc quá khắt khe dễ khiến người oán thán. Gặp chuyện gì cũng quyết đấu đến cùng, có chút lợi thế thì cố tranh cho bằng hết. Cuối cùng cái mất đi là lòng người, và bản thân cũng trở nên hèn hạ.
Cho nên khi đối diện với tiền tài lợi ích, nên khù khờ một chút để không mất hòa khí. Đọc chuyện tính toán nghĩa tân, biết khù khờ một chút sẽ không thẹn với lòng. Lúc tranh danh đoạt lợi, hãy khù khờ một chút để không mệt đầu óc. Nhận tin đồn thất thiệt, cần khù khờ một chút để không nhập lỗ tai. Con người không ai là hoàn mỹ, mỗi cá nhân có một phong cách khác nhau. Mặc dù có kẻ ngưỡng mộ, có người đố kỵ, hay ai đó không cam lòng, nhưng trong sâu thẳm mỗi người đều hy vọng mình không vướng vào những thị phi giành chạch. Người thật sự có trí sẽ không sống quá khôn ranh, suốt ngày mưu toan các kiểu. Họ sẽ khù khờ một chút để giữ sự lương thiện và tránh xa những đấu tranh không có ngày kết thúc. Người quá độc đoán sẽ không có bạn bè, lòng quá ích kỷ chỉ khiến mình mỏi mệt. Chỉ có tình thương mới tạo ra nghĩa tình, mới có thể bao dung được cả thế giới. Lúc có thời gian nên ngồi yên phản tỉnh lỗi lầm. Khi rảnh rỗi đừng bình luận chuyện tốt xấu thiên hạ. Lời nói dù không trực tiếp hại thân, nhưng rất dễ gây tổn đức. Nghiệp ác của miệng không gì lớn hơn tội vu khống. Nên thận trọng mở lời, tránh nói những chuyện không có, dù đùa giỡn cũng nên có chừng mực. Tố cáo người cũng đừng nên nói tận, giữ lại chút khẩu đức. Trách mắng người nhớ đừng quá cay nghiệt, giữ lại chút độ lượng. Dù có lý cũng đừng truy đến đường cùng, giữ lại chút khoan dung. Xử lý việc đừng làm quá gay gắt, giữ lại một đường lui. Chấp nhận người khác là mở ra cơ hội cho mình. Cảm thông với xung quanh mới giúp bản thân trở nên rộng lượng. Một người khoan dung là bởi biết dùng trái tim thiện lành đối xử với cuộc đời. Một người có tố chất là do luôn đem lòng tôn trọng ứng đối với kẻ khác. Một người có tu dưỡng thể hiện qua thái độ ôn hòa với mọi người và việc. Biết nghĩ đến người khác mới đáng được mọi người quan tâm. Có tôn trọng đối phương thì mới được cuộc đời trân trọng. Dùng tâm thái nhẹ nhàng đối xử với tất cả thì lòng mình tự nhiên cũng trở nên thư thái. Giữa bạn bè với nhau cũng vậy. Nếu bạn đối xử tôn trọng nể vì, họ sẽ ứng đáp nhẹ nhàng lịch sự. Bằng như khinh lờn quát tháo, sẽ nhận lấy sự bất mãn xem thường. Cho nên trong cuộc sống, đối xử với bạn bè nên chân thành, đối xử với người thân nên tình nghĩa, đối xử với người thương cần bao dung, đối xử với kẻ thù cần tha thứ. Nếu luôn giữ tâm niệm thiện lành, ứng xử với mọi người, dần dần họ sẽ cảm nhận và có những hồi đáp tương ứng. Trong lòng chất chứa những điều tốt đẹp, chất lượng cuộc sống cũng theo đó mà được nâng cao. Tướng từ tâm sanh, cảnh tùy tâm đổi. Sự lương thiện trong lòng đủ lớn sẽ hiện ra ngoài mặt, rồi lan tỏa đến chung quanh, dẫn đến những kết quả ngọt lành. Mưa rồi nhớ sực áo phơi, khóc rồi tiếc hận bao lợi đã buông. Mẹ cha thuận thế vô thường, ngàn muôn hiếu hạnh nhớ thương cũng hoài. Chiều tàn mới biết mỉm cười, toan cười thì đã ngập trời bóng đêm. Đi rồi mới nhớ gọi tên, người xuôi vào cõi lãng quên mịt mờ. Tỉnh rồi mới ngộ rằng mơ, thế nên sống trọn từng giờ hôm nay. Người không hết dạ lúc này, đời mang hối tiếc đong đầy vị lai. Đời người có 3 chiếc chìa khóa cần thiết: đón nhận, thay đổi và rời xa. Nếu không thể đón nhận nên thay đổi không được thì rời xa vậy. Người lạc quan thường dùng nụ cười để khỏa lấp những điều bất như ý. Kẻ bi quan chỉ biết trách hờn mà quên mất niềm vui sự sống. Trên đời không có con đường nào là bằng phẳng, mà luôn thấp thoáng đâu đó những khúc quanh. Bạn nhất định phải băng qua nó và tiến thẳng về phía trước. Một chút quanh co đó không phải để khuất phục, mà là cơ hội giúp bạn luyện tính kiên cường. Dù thất vọng cũng đừng gục ngã. Hãy nghĩ đến sự mong đợi của cha mẹ và người thân mà tiếp tục cố gắng.
con người đến độ tuổi nào đó tự nhiên không còn thích những gì ồn ào náo nhiệt. Tâm thái bình thản giúp cơ thể khỏe mạnh, kéo dài tuổi thọ. Không quan trọng đời sống vật chất của ta dư dả hay bần cùng, chỉ cần nội tâm bình thản, chính là ta đang sống một cuộc đời hạnh phúc. Có những chuyện cần hờ hững thì hờ hững, điều gì không làm rõ được thì không cần làm rõ. Người nào cần lướt qua thì cứ lướt qua. Nếu chỉ biết nhớ không biết quên, chỉ biết tính toán mà không biết cho qua, chỉ biết khôn khéo mà lại không biết vụng về, thì cuộc sống của chúng ta sẽ luôn nặng nề, phiền não. Suy nghĩ quá nhiều chỉ khiến cho cuộc sống thêm phức tạp. Sống đơn thuần thật ra chính là một ân huệ mà trời cao ban cho chúng ta. Chỉ cần suy nghĩ tích cực, mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Cuộc sống sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui riêng cho bản thân. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Vì vậy, nếu muốn nắm bắt gì đó thì hãy để tùy duyên. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn và không còn khả năng cố gắng. Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Tâm sẽ nhẹ nhàng nếu bạn để mọi thứ tùy duyên. Đó là cách để bạn có thể dễ dàng chấp nhận cuộc sống hơn. Càng xem nhẹ mọi điều mọi việc, tâm ta càng thanh tịnh, càng ngập tràn hạnh phúc. Danh lợi, vật chất đều chỉ là phù du, chẳng thể mang theo khi lìa xa cõi đời. Mọi buồn tủi giận hờn sớm muộn rồi cũng qua đi, chỉ còn ta với ta. Vậy sao không xem nhẹ mọi thứ, học cách buông bỏ để mọi phiền não bị thổi bay nhanh chóng. Người trong thiên hạ lấy mốc 100 năm là hạn định, nhưng mức trung bình của một đời người vào khoảng 70-80 năm. Tới lúc ấy rồi thì ai cũng đến đi theo lẽ đời hư ảo. Thời hoa niên tung bay khắp năm châu bốn bể, học hỏi, đào luyện bản thân và khám phá thế gian nhiều biến động, nhưng cũng rất tươi tắn lạ kỳ. Dù chán nản cũng đừng buông xuôi, vì vấn đề không phải ở công việc mà là chính mình, nên trân trọng mỗi sự lựa chọn của bản thân. Dù khó khăn cũng đừng than thở, vì ai cũng có việc riêng, không thể giúp bạn mãi, nên mạnh mẽ một chút. Khi đau buồn hay mỏi mệt, nên biết tự an ủi lấy bản thân. Không có người lo lắng thì càng phải mạnh mẽ. Không có ai cổ vũ cũng phải biết tự bay lên. Không có người chiêm ngưỡng cũng cần thơm tho và tươm tất. Hãy quan sát cỏ dưới chân, hoa bên đường và lá trên cây. Sinh mạng dù khiêm tốn, nhưng chúng sống cuộc đời thật tươi đẹp. Sinh mạng dù vô thường ngắn ngủi, cũng không nên tùy tiện xem thường, vì không ai mua được sức khỏe cả. Lúc tức giận thì không nên nói chuyện, vì sau đó ta thường hối hận về những lời đã lỡ thốt ra. Nên tha thứ đối với người từng làm mình tổn thương. Cuộc sống dù vất vả nhọc nhằn, cũng đừng đánh mất lòng tự tin, vì những gì tươi đẹp đều đang ở phía trước. Phẩm chất dù cao quý hay hư hỏng tột cùng, cũng nhớ đối xử hiếu thuận với mẹ cha, vì mai kia chắc chắn bạn cũng sẽ trở nên già yếu. Đừng quên người giúp đỡ mình, đừng hận người đã từng yêu, và đừng bao giờ lừa dối người trao lòng tin cho bạn. Thật ra trong cuộc sống, không có khó khăn nào là không thể vượt qua. Trong cuộc đời, không có con người nào là không thể rời bỏ. Nếu không được trân trọng, không còn ý nghĩa nữa, thì phải biết dứt khoát quay lưng. Bạn có thể rơi lệ, có thể đau lòng, nhưng tuyệt đối đừng tuyệt vọng, bởi giọt nước mắt hôm nay sẽ là sự trưởng thành ngày mai. Mỗi vết sẹo sẽ trở thành sức mạnh để bạn kiên trì hơn trên con đường phía trước. Cuộc sống vốn không hề tồi tệ, đúng sai đều là kinh nghiệm, tốt xấu đều là phong cảnh. Nếu tâm an ổn thì hạnh phúc sẽ luôn có mặt.
Dù sao thì cuộc sống vẫn cứ trôi đi, mãi lo lắng xa xôi cho chuyện thiên trường địa cửu, chi bằng giữ lấy sự bình an cho tâm hồn. Cũng nên cố gắng tập sống thật mạnh mẽ, vì không ai có thể thay thế ta sống trọn cuộc đời này. Nhẫn nại một chút, kiên trì một chút, dù chưa nhìn thấy hy vọng cũng nên tin tưởng chính mình. Đôi khi cũng cần can đảm mang gánh nặng vượt quá sức thông thường một chút. Sau khi cố gắng, bạn sẽ phát hiện ra khả năng của mình cũng kỳ diệu lắm, hơn tưởng tượng rất nhiều. Hành trình đời người không chỉ có thuận lợi và bằng phẳng, cho nên hãy biết học cách chấp thuận và mỉm cười. Hãy lau khô giọt nước mắt, hóa giải nỗi nhọc nhằn, rồi tiếp tục đi con đường mình chọn, làm công việc cần làm. Mọi thứ dần dần sẽ trở nên tốt đẹp. Trên đời này vốn không có quá nhiều nếu như. Bạn là tác giả của đời mình, không cần phải viết một kịch bản quá bi ai hay bất hạnh. Đừng đứng ở một góc xa xôi chờ đợi rồi lo lắng, sợ hãi. Cuộc sống vốn không hề phức tạp, hãy thực tập sống đơn giản nhất có thể. Đời mỗi người chẳng qua cũng chỉ là một hành trình. Vinh hoa phú quý như hạt sương trên hoa cỏ buổi sớm mai. Lúc sanh ra không mang gì đến, thì khi chết đi cũng không đem được gì theo. Được, mất cũng chẳng là gì, cứ thuận theo tự nhiên, ắt sẽ bình an. Có một số việc buông xuống được sẽ cảm thấy nhẹ nhàng. Có một số người chợt nhớ đến cũng làm ta hạnh phúc. Một vài niềm đau, nghĩ thông suốt sẽ giúp mình thêm mạnh mẽ. Quá bận tâm vào một vấn đề sẽ khiến mình lẫn quẩn không thôi. Thật ra, sự việc dù đơn giản đến đâu, nếu nghĩ quá nhiều cũng trở nên phức tạp. Chỉ cần giữ một tâm thái điềm tĩnh, một tấm lòng rộng mở, thì việc gì đến cũng sẽ đơn giản và nhẹ nhàng qua đi, để lại những tháng ngày bình yên cho cuộc sống. Ta đến nơi đây ắt vạn lần, mộng gì rồi cũng hóa hư vân. Nằm mơ quán trọ thành quê cũ, nên trót vương mang lắm nợ nần. Mới đó màu hoa đã úa rồi, tiếng cười tao ngộ chợt xa xôi. Hân hoan phiền muộn vời theo gió, quyện áng mây thu và cuối trời. Mới đó người đi giấc mộng tàn, vô thường hoài gõ nhiệt nhân gian. Bôn ba tất bật rồi sương khói, vạn sự vùi quên dưới mộ vàng. Mới đó nhìn gương tóc đã phai, thôi chừ buông xuống nhẹ hai vai. Ta về kéo chậm hoàng hôn xuống, lỡ chuyến đò ngang khóc hận hoài. Đến lúc trung niên bắt đầu học cách dừng lại, chiêm nghiệm lẽ phi diệu của cuộc đời, nội tâm hướng vào trong và bắt đầu sống hòa hợp với vũ trụ, nhân sinh. Lão niên bắt đầu rệu rạo, sinh mạng như lá mùa thu, xác xơ và lung lay trước gió, chỉ chờ ngày nhân duyên sinh mệnh chấm dứt, lại trở về cội nguồn đất mẹ, theo vòng quay sinh diệt của đất trời mà luân hồi trong muôn ngàn biểu hiện có, không. Tâm thái lúc giờ đây đã học được cách dần buông bỏ mong cầu. Đôi bàn tay bắt đầu biết cho đi những gì đã từng chấp thủ. Vào lúc 7, 8, 90 ấy, trên đầu già thật rồi, vô thường lão tử không còn gửi thư thăm hỏi, mà đã đến ôm sát cạnh bên. Hãy thử ngẫm vào giây phút ra đi ấy, những người ta đã yêu thương, những ai đã từng thù hận, những điều trân quý, những thứ phấn đấu cả đời đạt được, rồi có nghĩa lý gì? Đứng một bên bất lực mà nhìn lại xác thân tứ đại của mình đang nằm lạnh lùng kia, cùng những người quen biết vây quanh, từ sâu trong tâm khảm họ đang khóc thương hay trách móc. Vào phút giây ấy, thứ mà người ta nhớ đến nhau nhất là gì nếu không là sự tử tế? Một đời duyên phận, 5 tháng bình yên, hạnh phúc sẽ chia cùng nhau trên một đoạn đường ân nghĩa. Nếu ai đó khóc thương cho sự ra đi của mình, thì ít nhất với họ, mình đã sống tốt đẹp.
Giá trị cả đời người đong đo bằng những điều mà người ta đã làm cho người khác và sự cống hiến dành cho cuộc đời này. Ta đã làm gì để giúp đỡ và cứu vớt được cho ai? Hay chỉ là mang đến khổ đau, bức bách và ác cảm cho kẻ khác? Có những người tuy đang sống giữa cuộc đời này, nhưng khi ai đó chỉ nghe đến tên thôi, đã người giật mình sợ hãi, thấy dáng hình, tim họ lập tức nhói đau. Để cho đến cơ sự này, đến đi của ta cũng chẳng còn ý nghĩa. Mấy mươi năm chỉ là tồn tại, chứ chưa thực sự sống đúng nghĩa sứ mệnh con người. Ra đi, dù là trong tình thương thanh thản hay trong sự hối tiếc dày vò, tất cả tùy thuộc vào nhân sinh đối đãi, phương cách mà người ta chọn lựa thương nhau. Một đời sống tận tụy dâng tặng yêu thương, sự tiếc nối bao giờ cũng lấp lánh và sáng ngời, dù có đi đến cõi giới nào chăng nữa. Bình yên đến trong mỗi sớm mai, an lành đi trong từng chiều tối. Nhiều lắm phù du sống một ngày, đời mình cũng rứa có ai hay. Diễm mộng đêm qua thành triệu phú, thức giấc bật cười vẫn trắng tay. Nhà dẫu trăm gian ngủ một giường, bạc vàng chất chứa ngọc trong rương. Một cơn gió ác thành thiên cổn, thần thức mục tù trong vấn vương. Dẫu ta quen biết đầy thiên hà, mấy kẻ quan hoài cho nén hương. Tơ tình bao mối thành xa lạ, mình lẻ loi đi, nghiệp dẫn đường. Vô thường một sớm làm cây chổi, quét lá mùa thu, quét mạng người. Nếu hay vạn sự làm mây nổi, thì giờ nắm níu hoặc buông lơi. Nhiều lắm trăm năm một kiếp người, đến rồi ai cũng phải đi thôi. Hãy sống sao cho đầy ý nghĩa, để buổi xuôi tay, miệng mỉm cười. Nếu phải chọn ra những ký ức nào khiến người ta phải dằn vặt nhất trong mấy mươi năm gót nhặt trên cõi trần đời, thứ mà người ta chọn đầu tiên để nhớ, đó chính là những ký ức âm tình của những cuộc chia ly dài theo năm tháng. Tại sao không phải là những ký ức hạnh phúc, mà lại là những nỗi đau khổ vì vĩnh biệt chia lìa? Thực ra thì ai mà chẳng mưu cầu hạnh phúc. Kể cả những ký ức đau thương kia, ban đầu vốn dĩ là những nỗi niềm hạnh phúc, chỉ là duyên hết phận tan, hạnh phúc chuyển mình thành biển khổ đầy nước mắt khôn cùng. Chia tay một người nghĩa là không còn được bên cạnh người mình thương, không còn được chia sẻ những hạnh phúc ngọt ngào, là dừng lại những trải nghiệm cùng nhau những tháng ngày trong cuộc sống. Vì phải xa đời những yêu thương ngày trước, từ bỏ những thói quen cũ đã từng, bất chợt phải trở về với trạng thái một mình. Vì cảm giác cô đơn nên người ta khó lòng mà chấp nhận. Cái ý muốn chối bỏ thực tại và cố níu giữ cảm giác hạnh phúc ngày xưa chính là thứ khiến người ta phải sống trong dằn vặt và khổ đau nhiều nhất. Ngồi lắng lòng thật yên, đối diện với trái tim mình, để thấy thật rõ bản chất chân thật vẹn nguyên của những yêu thương ban đầu, và trả lời một cách thành thật xem rằng mình yêu thương một người vì muốn họ được hạnh phúc, hay chỉ vì muốn mình được hạnh phúc. Đã hơn một lần tự mình vấn hoặc, đợi chờ có còn là niềm hạnh phúc khi thân ở đây, mà tâm thổn thức hướng đến một chốn xa nào. Lề lối tư duy bạc màu sờn trách, ngày mai sẽ ổn, hoặc ngày mai mọi thứ sẽ tốt đẹp thôi, là một lối tư duy thiếu trách nhiệm, chênh vênh và phụ thuộc vào định mệnh luận, được nuôi dưỡng trên cơ sở một cái tôi yếu mềm, đáng thương và đầy tự phụ. Ai đã từng chờ một người nơi xa mới biết nhung nhớ tấu cào bình an nhiều bao nhiêu, và ai đang mong một ngày mai tương lai tốt đẹp mới hiểu được những vết hằn sâu thất vọng, chán chường ngao ngán giường nào. Ấy vậy mà chúng ta lại vẫn thích hy vọng, đợi chờ, ngây thơ đặt mình vào trò chơi sinh mệnh, được mất có không, như một cách tìm cầu sự cứu rỗi,
niềm an ủi vỗ về, cơ hồ như ru mũ mình cho qua những ngày tháng khổ đau mộng mị. Ngày mai có chắc sẽ tốt đẹp hơn, hay ngày càng tồi tệ hơn, khổ đau nhiều hơn như thế? Nếu không thể chắc được ngày mai sẽ xảy đến chuyện gì, thì sao không sống hết lòng và bao dung với hiện tại? Đừng chờ tới ngày mai, phải ổn ngay bây giờ, vì chúng ta đang sống trong chính những giây phút hiện tại, giây phút đẹp thiên thu. Đẹp là vì duy nhất, thiên thu vì ta đã có mặt và sống đẹp và trọn vẹn với chính mình. Dù hiện tại có đang ngập ngụa trong vũng lầy của lo sợ, đau thương, thì hãy nhớ rằng đây không phải là điểm cuối cùng hay sự kết thúc. Mọi thứ đến đi không hề vô cớ. Khổ đau, mất mát chẳng phải đã dạy cho ta rất nhiều bài học làm người sao? Cuộc đời suy cho cùng không có gì đáng sợ. Thứ đáng sợ nhất chính là ảo tưởng về một nỗi sợ hãi chưa được nhận diện, về hình hài chân thật của khổ đau. Ta vẫn còn một hành trình dài phía trước. Dù ngày mai có ra sao thì cũng đừng lo sợ. Ta phải ổn ngay bây giờ. Hạnh phúc phải chăng chính là khi chúng ta có được bình yên sau tất cả những mất mát mà bản thân đã phải nếm trải? Hạnh phúc chính là bình yên. Và có được bình yên, chúng ta sẽ có được nhiều điều lớn lao. Đó chính là sự viên mãn của cuộc đời mình đằng sau mọi nỗi đau mất mát kia. Khi chúng ta chưa có được bất kỳ thứ gì chắc chắn trong tay, chúng ta luôn cố gắng không ngừng nghỉ, nỗ lực nhiều đến mức quên đi cả năm tháng thanh xuân của mình để có được chúng. Chúng ta sống không thể thiếu tiền bạc, không thể thiếu đi tình yêu, và càng không bao giờ quên bản thân còn có một thứ cảm giác mà bất kỳ ai cũng mong muốn đạt được nó. Đó chính là sự hưởng thụ. Chúng ta sống cùng thanh xuân của mình hay đang đánh đổi nó? Sẽ có đôi lần chúng ta tự nhủ với chính mình, đã bao nhiêu năm trôi qua, mọi thứ trôi qua nhanh chóng quá. Đúng vậy, thời gian là thứ trôi qua không kịp níu giữ, và chúng ta cũng chẳng có sức mạnh mà níu giữ nó quay trở lại. Sự chạy đua để có được những thứ chúng ta thèm khát làm nên thanh xuân của chúng ta. Thanh xuân. Cứ nghĩ rằng đời người không ai vì nó mà đánh cược tất cả mọi thứ để làm nên cho mình một thanh xuân tươi đẹp nhất, trọn vẹn nhất. Nhưng đến khi chúng ta có được mọi thứ trong tay, chúng ta quay trở lại tìm, thì thanh xuân của mình đã trôi qua rồi. Năm tháng nhanh như chớp mắt. Chúng ta phấn đấu để có được mọi thứ, và sự phấn đấu là điều chúng ta nên làm. Nhưng ranh giới giữa tham vọng và sự phấn đấu rất mong manh. Thời điểm đã có được những gì mong muốn, chúng ta lại mong có thêm nhiều, nhiều hơn nữa. Chúng ta cho rằng chúng ta chỉ sống một lần trong cuộc đời này. Vậy nên, nếu có thể làm được gì cho cuộc đời mình, thì đừng ngại ngần, hãy cứ làm thôi. Đôi khi, sự buông bỏ chính là điều tàn nhẫn đối với mỗi chúng ta. Buông bỏ những gì chúng ta cố gắng đạt được không khác gì xóa bỏ đi những khoảnh khắc làm nên cuộc đời mình. Chúng ta sẽ rất khó để buông bỏ bớt đi vài thứ làm chúng ta hạnh phúc. Nhưng sự đánh đổi nào cũng có giá trị nhất định của nó. Chúng ta buông bỏ bớt công việc bận rộn mỗi ngày để có thêm thời gian chăm sóc bản thân mình nhiều hơn. Dành một khoảng thời gian nhất định để có thể ngồi đọc sách, có những cuộc gặp mặt với những người bạn thân thiết lâu năm. Hoặc chỉ đơn giản dành thời gian để đi đâu đó một mình vào giữa đêm khuya trên chuyến bay vài tiếng đồng hồ, để được đón ánh bình minh ở một vùng đất mới. Ánh bình minh làm bừng sáng cả gương mặt chúng ta vào một ngày mới ở một vùng đất mới. Cuộc sống quả thật thú vị và dễ chịu biết bao. Có những thứ vơi đi bớt, đến chậm vài năm không chứng tỏ bản thân mình không đủ tài giỏi. Hạnh phúc thật ra không xa lắm đâu, càng không quá khó để có được. Chỉ cần chúng ta biết làm như thế nào để cuộc sống bớt xô bồ, bớt vội vã, không suy nghĩ quá nhiều, đừng tạo cho mình những công việc khiến bản thân phải làm việc như một cái máy, không cảm nhận được những gì mình trải qua mỗi ngày. Và quan trọng nhất,
Đừng vì chuyện tình cảm, đừng vì một người xuất hiện trong cuộc đời mình là mình chạnh lòng đôi ba lần mà đánh mất cả cuộc sống hiện tại. Khi nhu cầu tìm hạnh phúc càng thấp, thì chúng ta sẽ dễ dàng cảm nhận được bản thân mình có được nhiều hạnh phúc hơn. Bình yên là như vậy, dễ dàng được trông thấy, dễ dàng đến với chúng ta, dễ dàng nắm bắt, nhưng phụ thuộc ở chúng ta, phụ thuộc vào chính những quyết định của mình. Cuộc đời này không cần quá nhiều thứ làm chúng ta hạnh phúc đến cùng một lúc. Chậm vài năm, bớt vài thứ mà đổi lại được bình yên. Ta chờ ròng rã một ngày, đến đêm yên bình ngơi nghỉ. Xác thân giường đã hao gầy, nỗi chờ dài như vạn kỵ. Ta chờ mòn mỏi cả tuần, mong sao tới ngày Chủ nhật. Cuối tuần đã đến bao lần, đời ta vẫn hoài tất bật. Thôi thì chờ đến cuối năm, xa xăm nhưng lòng cứu đợi. Tết đến xuân qua âm thầm, bình yên còn xa vời vời. Đành hẹn lòng sang năm mới, mọi điều chắc sẽ tốt hơn. Hạnh phúc trốn xa tầm với, ta chờ đến héo mòn. Mắt sâu thẫn thờ ngơ ngác, bao giờ mới gặp bình yên. Hay tóc chiều nay bạc, một đời chờ trong ưu phiền. Thôi thế kiếp này đã lỡ, bình yên hẹn đến đời sau. Rồi hẹn cùng nghìn sau nữa, ta hóa đá chờ thiên thâu.